Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn trở lại với The Talk, những câu chuyện với Guitar. Trong video này thì mình sẽ chia sẻ với các bạn, đặc biệt là các bạn bắt đầu học guitar. Đó là thứ nhất, khi bắt đầu học guitar thì nên học những hợp âm nào. Thứ hai, cách sử dụng tay bấm như thế nào. Thứ ba, cách sử dụng tay gậy như thế nào. Thứ tư là những cái bài tập cơ bản đầu tiên. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Chúng ta có 8 hợp âm mà người bắt đầu chơi guitar cần phải biết. Đó là 5 hợp âm trường và 3 hợp âm thứ. 5 hợp âm trường như sau: đô trường, lá trường, son trường, mi trường và rê trường. 5 hợp âm này được biết trong hệ thống được gọi là C gauge. Còn lại 3 hợp âm thứ như sau: mi thứ, la thứ, rê thứ. Cách đặt tay bấm như sau: các bạn di chuyển cổ tay đến sát cần đàn, dùng ngón cái tựa lên mặt sau cần đàn sao cho không quá cao hoặc không quá thấp, nó nằm trên nửa cần đàn một xíu. Sau đó vòng tay lên phía trước cần đàn. Phía trước thì các bạn gập các ngón tay. Các bạn gập các ngón tay và di chuyển vào phím đàn. Hợp âm đô trường được bấm như sau: ngón số 3 bấm vào ngắn số 3 dây 5, ngón số 2 bấm vào ngắn số 2 dây 4, ngón số 1 bấm vào ngắn số 1 dây 2. Như thế này. Các bạn thử rải các nốt, khi các nốt nghe rõ tiếng và không bị mút. Như vậy là các bạn có một thể bấm tay chuẩn. Tương tự, các bạn có thể bấm hợp âm la trường như sau: sử dụng các ngón 1, 2, 3 vào tương ứng các dây, ngân 2 tương ứng các dây 4, 3 và 2. Và chúng ta cũng rải từng dây. Yêu cầu là các nốt được nghe rõ ràng. Tiếp tục chúng ta bấm hợp âm son trường. Ngón số 2 bấm vào dây số 6 ngăn 3, ngón số 1 bấm vào dây số 5 ngăn 2 và ngón số 3 bấm vào dây số 1 ngăn 3. Chúng ta rải và tiếng nghe rõ ràng thì các bạn đã hoàn thành. Tiếp tục các bạn bấm mi trường. Ngón số 2 bấm vào dây số 5 ngăn 2, ngón số 3 bấm vào dây số 4 ngăn 2 và ngón số 1 bấm vào dây số 3 ngăn 1. Tiếp tục các bạn bấm rê trường. Ngón số 1 bấm vào dây số 3 ngăn 2, ngón số 3 bấm vào dây số 2 ngăn 3 và ngón số 2 bấm vào dây số 1 ngăn 2. Các bạn để ý là khi các bạn bấm thì hướng của ngón tay vuông góc vào mặt đàn, vuông góc vào cần đàn. Ok, như vậy chúng ta đã có được 5 hợp âm trường của hệ thống C gauge gồm đô, la, son, mi,
rê. Tiếp theo các bạn sẽ bấm 3 hợp âm thứ, không có mi thứ, lá thứ và rê thứ. Phần thứ ba mà chúng ta sẽ tìm hiểu đó là sử dụng tay gậy như thế nào. Tay gậy thì các bạn có 3 cách để sử dụng nó. Thứ nhất, các bạn sẽ dùng tay không, sử dụng tay không thế này. Thì nguyên tắc ngón cái các bạn sẽ tựa lên các dây 6, 5, 4. Các dây này được gọi là các dây bass. 3 ngón tiếp theo, ngón 1, ngón 2 và ngón 3, các bạn đặt lần lượt lên các dây 3, 2, 1. Bạn đặt lên, đặt nhẹ nhàng lên ha, không có thoải mái. Đấy, về tư thế các bạn sẽ có như này. Và có thể gậy lần lượt. Đó, ngược lại. Đó, đổi giấy. Tiếp. Ok, các bạn có thể tự tập mà riêng người tay phải, tay gậy cho nó quen, không cần bấm vào. Các bạn có thể tập như vậy. Ngón nguyên tắc tập là ngón cái các bạn thay đổi dây bay chẳng hạn. Ví dụ như các bạn bấm dây 6 rồi lần lượt bấm các dây kia, rồi các bạn bấm cho quen ha. Ok, rồi các bạn khi quen rồi các bạn có thể đổi dây bay, dây số 5. Rồi dây số 4. Khi các bạn một điều lưu ý là tay chúng ta không nên để xa quá dây đàn ha, để sát vào dây đàn. Được không? Sát vào dây đàn để chúng ta có thể di chuyển nhanh hơn và thao tác chúng ta sẽ chính xác hơn. Ok, như vậy chúng ta đã khi chúng ta tập riêng tay trái và tay phải thì các bạn có thể kết hợp hai tay lại, đúng không? Ví dụ chúng ta chơi hợp âm đô trướng và chúng ta cũng rã như vậy. Hợp âm đô trướng thì các bạn bấm nút bay vào nút đô và các ngón 1, 2, 3 các bạn rải theo các dây 3, 2, 1 như vậy. Các bạn bấm cho quen và quan trọng là âm thanh rõ ràng, không có bị bịt tiếng. Ví dụ như thế là lỗi, tức đó là những lỗi tiếng không rõ ràng, tiếng trên các dây phải rõ ràng. Ok, sau hợp âm đô trường thì các bạn bấm quen, bạn sẽ chuyển sang các hợp khác trong hệ thống. Ok, khi bấm vào la thì ngón cái các bạn đã bấm vào dây số 5, đó nút la, dây bay. 3 ngón 1, 2, 3 là vẫn giữ các dây cũ, các dây vẫn đánh trên các dây 3, 2, 1. Rồi các bạn có thể chuyển hợp âm khác, son trướng, rồi mi trướng và rê trướng. Các bạn tập trên các hợp âm và không có vội vàng, hợp âm nào chúng ta tập hoàn thiện, nghe rõ ràng, tay bấm thoải mái, tay đánh cũng thoải mái, nó cảm giác hai tay nó rất là hòa hợp nhau, thì lúc đó các bạn hoàn thành cái hợp âm đó. Và sau mỗi hợp âm hoàn thành như vậy thì các bạn chuyển hợp âm khác. Sau khi học hợp âm khác được thì các bạn kết hợp các hợp âm để chuyển. Ví dụ các bạn có thể chuyển giải hợp âm sau son, chuyển sang đô,
Chuyển sang rê, rồi về lại son. Đấy, rõ ràng. Ok, tiếp tục chúng ta cùng tập như vậy ở trên hợp âm thứ. Mi thứ, chúng ta chuyển la thứ, rồi rê thứ. Chúng ta chuyển, nên nhớ là chúng ta nguyên tắc chúng ta phải tập trên mỗi hợp âm cho nó nhuyễn, cho nó rõ ràng, thành cái quả tốt trên mỗi hợp âm, thì khi các bạn di chuyển giữa các hợp âm nó sẽ là tốt. Ngoài việc sử dụng ngón tay ra thì chúng ta có hai cái giải pháp khác. Giải pháp thứ nhất là chúng ta sử dụng một miếng pick, miếng gậy hay là miếng gậy pick. Cho bạn nào sử dụng miếng gậy thì sử dụng miếng gậy rất đơn giản thôi. Đấy, các bạn đặt miếng gậy lên ngón tay trỏ, tay thuận, ngón tay trỏ thuận. Đó, đặt lên và chúng ta giữ lại bằng ngón cái. Nên những cái này cong xíu ha, còn lại nó đặt lên và giữ. Thì các bạn sẽ đánh, thì cũng tương tự như vậy, nó sẽ đánh các dây, ví dụ như đốt trượng. Ok, các bạn đánh như vậy. Okay. Miếng gậy này thì các bạn có thời gian các bạn tập nhuyễn cái tay kia đã, tay không nữa, rồi sau đó mình chuyển sang miếng gậy sau. Okay, ví dụ như sao trướng, kiểu như vậy, rẽ trướng. Thì ngoài miếng gậy ra, các bạn có thể sử dụng thêm một giải pháp nữa, đó là miếng gậy cũng là miếng gậy nhưng là dạng là thế này, nó đeo được vào ngón tay cái. Thì miếng gậy này có chức năng là thay thế cho việc dùng tay này. Ok, bây chúng ta có thể sử dụng một trong ba thứ đó. Sau khi các bạn bấm các hợp âm và chơi các hợp âm nhiều thì các bạn có thể chuyển cái dải hợp âm như sau: son, đô, la, rê, son. Ok, đó là đơn giản để chúng ta chuyển cái dải hợp âm như vậy. Chúng ta quen, thực hành và quen. Chúng ta đến phần thứ tư. Cái phần trước chúng ta đã chơi rải nốt rồi. Phần này chúng ta sẽ quạt, strumming. Ta strum một số thứ cơ bản để các bạn tập quen. Cái strum cơ bản nhất mà các bạn tập đó là strum đều tay. Thì ở đây chúng ta sẽ thử strum hợp âm đô trưởng. Nếu dùng tay thì các bạn có thể dùng ngón cái hoặc dùng ngón trỏ. Chúng ta nhấn chặt thế này, dùng ngón cái đè lên và chúng ta dùng mỏng của ngón trỏ nha. Ok, và các bạn tập là bốn cái phách đều nha, nó được biết như ở trong nhịp 44. Sau này các bạn sẽ học. Thì bây giờ chúng ta sẽ tập về cơ bản đầu tiên như vậy. Bây giờ bấm đô trưởng, các bạn nắm đều và đếm 1, 2, 3, 4. Ok, và quan trọng là tiếng nó đều và không bị tịch ở dây nào cả. Sau đó các bạn chuyển sang âm khác, đúng không? Chúng ta có thể lấy cái dải âm chúng ta học lúc này, son 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ok, và các bạn chuyển như vậy. Thì chuyển như vậy các bạn sẽ nghe quen và các bạn đã học được nhịp 44 rồi đó. Ok, như vậy chúng ta đã qua được 4 phần cơ bản để các bạn có thể chơi những hợp âm cơ bản và quan trọng nhất cho người mới bắt đầu. Tóm lại chúng ta học 5 âm trưởng và 3 âm thứ. 5 âm trưởng là đô, la,
son, mi và rê. Nó được biết như trong hệ thống Seagate. Và 3 âm thứ đó là mi thứ, la thứ và rê thứ. Các bạn tập nhận diện hết tất cả các âm, chuyển qua lại các âm. Phần cuối muốn chia sẻ đó là một số thói quen không tốt mà các bạn hay mắc phải trong quá trình tập guitar. Chúng ta từ từ từng bước chắc chắn, thì xong bước nào chúng ta tiếp tục trên các những thứ khác nhau, như vậy chúng ta sẽ tích góp được và chúng ta sẽ hoàn thiện được. Xin chúc các bạn là luyện tập tốt. Chào, goodbye.